Tại sao một đất nước với vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ, nơi có đỉnh Everest cao nhất thế giới, lại nằm trong danh sách những quốc gia nghèo nhất ở trên hành tinh? Đó là Nepal, một đất nước giữa dãy Himalaya phải đối mặt với cái nghèo dai dẳng. Nếu bạn đã từng xem ảnh chụp Nepal, chắc chắn bạn sẽ choáng ngợp với những ngọn núi tuyết trắng bao phủ quanh năm, những thung lũng xanh mướt và những dòng sông băng lấp lánh. Nhưng chính vẻ đẹp đó lại là một phần lý do khiến Nepal nghèo. Hãy hình dung, bạn sống ở một nơi mà xung quanh toàn là núi, cao ngút trời, đường đi thì gập ghềnh, hiểm trở. Đó chính là Nepal. GDP của Nepal ước tính đạt khoảng từ 40 cho đến 50 tỷ đô la Mỹ theo danh nghĩa, tức là con số này chỉ tương đương với khoảng 1/10 của Việt Nam. Và thu nhập bình quân đầu người ở mức trên dưới 1.500 đô la Mỹ một năm, tương ứng với khoảng hơn 100 đô một tháng. Nepal nghèo bởi vì về mặt địa lý họ đã bất lợi rồi. Họ bị kẹp giữa hai gã khổng lồ cả về diện tích và dân số, đó là Ấn Độ ở phía Nam và Trung Quốc ở phía Bắc. Nepal hoàn toàn không giáp biển, đây là một quốc gia nội lục. Điều đó có nghĩa là họ không có cảng biển, không có đường ra đại dương để dễ dàng giao thương với thế giới. Muốn xuất khẩu hàng hóa thì phải đi qua hoặc là Trung Quốc hoặc là Ấn Độ. Muốn nhập khẩu cũng phải qua hai nước này. Điều này làm tăng chi phí vận chuyển, khiến hàng hóa Nepal khó cạnh tranh trên trường quốc tế. Mà Trung Quốc, Ấn Độ thì rất là rộng, đi hết lãnh thổ Trung Quốc, Ấn Độ cũng cực kỳ dài. Nepal nói một cách hình dung giống như một ngôi nhà ở trong ngõ, bị hàng xóm che hết đường đi, hoàn toàn không có mặt tiền, thậm chí là không có cổng. Muốn vào nhà thì phải đi nhờ ngõ nhà hàng xóm. Nhưng cái khó không chỉ dừng lại ở đó. Nepal còn có địa hình siêu khắc nghiệt. Khoảng 80% diện tích đất nước này là đồi núi, trong đó dãy Himalaya chiếm phần lớn. Nếu bạn đã từng biết đến đỉnh Everest của Nepal, đó là niềm tự hào của đất nước này, nhưng cũng chính là biểu tượng của sự cô lập. Xuyên như là xuyên Trường Sơn của chúng ta đã khó rồi, thì bây giờ xuyên qua dãy núi Himalaya còn khó hơn. Đường thường nhỏ hẹp, dễ sạt lở và đôi khi chỉ một cơn mưa lớn là có thể bị chặn hoàn toàn. Những ngôi làng ở Nepal mà muốn đến được thì phải đi bộ hàng ngày trời, leo qua những con đèo cao hàng nghìn mét. Đi bộ thì ổn đấy, nhưng đi xe tải hoặc xe máy đôi khi là không thể. Vậy là giao thông, thứ thiết yếu nhất để kết nối cả nước đã không được đảm bảo. Tiếp đó, hãy nói về đất đai canh tác ở Nepal. Chỉ khoảng 17% diện tích đất nước này là phù hợp để trồng trọt. Phần còn lại tại sao không trồng trọt được? Bởi vì đó hoặc là núi đá, hoặc là rừng rậm, hoặc là sông băng. 17% diện tích đất nước phù hợp để trồng trọt, trong khi 60% dân số sống dựa vào nông nghiệp. Nếu bạn đã từng đi vùng cao, nhìn bà con người Mông sống trên núi vất vả thế nào, thì ở Nepal vất vả hơn như thế nhiều lần. Cái đáng nói ở đây không chỉ là độ cao, cao hơn ở nước ta, mà còn là khí hậu nữa. Nepal có độ cao lớn như vậy mà trên cao thì mùa đông rất lạnh, chắc là bạn cũng biết được rồi. Địa hình như vậy dường như vẫn chưa đủ để thách thức sự can đảm và quyết tâm của người Nepal. Nếu địa hình là một lời nguyền thì thảm họa thiên nhiên chính là những cú đấm liên tiếp khiến đất nước này khó mà đứng vững. Nepal nằm trên một trong những khu vực địa chất bất ổn nhất trên thế giới, nơi các mảng kiến tạo Ấn Độ và Á Âu va chạm vào nhau. Kết quả là động đất, lũ lụt và sạt lở đất xảy ra như cơm bữa. Hãy nói về trận động đất kinh hoàng năm 2015. Tháng 4 năm đó, một trận động đất mạnh 7,8 độ Richter đã làm rung chuyển đất nước Nepal. Hơn 9.000 người thiệt mạng, hàng chục nghìn người bị thương và hàng triệu người mất nhà cửa. Thủ đô Kathmandu, nơi tập trung nhiều di sản văn hóa thế giới, đã bị tàn phá nặng nề. Những ngôi đền cổ hàng trăm năm tuổi đã sụp đổ như là những ngôi nhà làm từ cát. Những ngôi làng ở vùng núi xa xôi bị xóa sổ hoàn toàn. Tổng thiệt hại ước tính đến 7 tỷ đô la Mỹ, tương ứng với khoảng 1/3 GDP của Nepal lúc bấy giờ, một thiệt hại quá khủng khiếp. Nhưng động đất không chỉ là chuyện mất mát ngay lúc xảy ra, hậu quả của nó còn kéo dài hàng năm trời. Hàng ngàn người phải sống trong các căn lều tạm, không có nước sạch, không có điện. Trường học, bệnh viện bị phá hủy, trẻ con không được học hành, người bệnh không được chữa trị. Du lịch, một trong những nguồn thu chính của Nepal, bị đình trệ vì khách quốc tế sợ hãi không dám đến. Những con đường vốn đã tồi tàn, nay lại càng xuống cấp hơn vì những dư chấn liên tiếp. Lũ lụt và sạt lở đất cũng là nỗi ám ảnh thường xuyên. Vào mùa mưa, những con sông ở Nepal như là sông Kosi hay là sông Gandaki thường tràn bờ, cuốn nhà cửa và ruộng vườn. Ví dụ năm 2017, một trận lũ lớn ở Nepal đã khiến hơn 100 người thiệt mạng và hàng nghìn người mất nhà cửa. Chuyện như vậy xảy ra như cơm bữa. Sạt lở đất thì có mặt ở khắp nơi, đặc biệt là vùng núi. Chỉ cần một cơn mưa lớn, cả một sườn núi có thể đổ sập,
chôn vùi những ngôi làng bên dưới. Những thảm họa này không chỉ lấy đi sinh mạng mà còn phá hủy sinh kế của người dân, khiến họ rơi vào vòng xoáy đói nghèo. Để dễ hình dung hơn, hãy tưởng tượng cái nghèo của Nepal trông nó như thế nào. Nếu bạn là một người nông dân sống ở một ngôi làng nhỏ trên dãy Himalaya ở Nepal, nhà bạn sẽ là một căn lều đơn sơ, làm từ đất và gỗ, không có điện, không có nước sạch. Mỗi ngày bạn sẽ phải đi bộ hàng tiếng đồng hồ để lấy nước từ con suối gần nhất. Ruộng của bạn chỉ để trồng ngô và một chút lúa nuôi gia đình. Nhưng nếu mùa mưa đến muộn hoặc lũ lụt cuốn trôi mùa màng, cả nhà bạn có thể rơi vào cảnh đói ăn. Thế nên, trẻ em ở đây thường phải bỏ học từ sớm để phụ giúp gia đình. Nhiều đứa trẻ chỉ học đến lớp 5, lớp 6 thì phải đi chăn bò, làm ruộng hoặc làm những công việc lặt vặt ở thị trấn. Trường học thì xa, có khi cách nhà cả chục cây số và đường đi thì hiểm trở. Thế nên bọn trẻ con cũng lười đi học. Sách vở, đồng phục, đó là những thứ xa xỉ với nhiều gia đình. Ở những thành phố như là Kathmandu hay là Pokhara thì có khá hơn, nhưng cái nghèo nó lại hiện diện ở một bộ mặt khác. Bạn sẽ thấy những khu ổ chuột mọc lên bên cạnh những ngôi đền lộng lẫy, những người dân sống chen chúc trong những căn nhà tạm bợ, không thoát nước, rác thải chất đống khắp nơi. Nhiều người làm những công việc như là bán hàng rong, lái xe hoặc làm công nhân xây dựng với mức lương chỉ vài đô mỗi ngày. Họ sống qua ngày, không tích lũy, không bảo hiểm, chỉ cần một trận ốm nặng, cả gia đình có thể rơi vào nợ nần. Khoảng 1/5 dân số Nepal sống dưới mức nghèo đói quốc gia, tức là khoảng dưới 1,9 đô la Mỹ một ngày. Bạn có thể nhân tỷ giá này hộ mình với. Nhưng con số này chỉ là một phần của câu chuyện. Ngay cả những người không được coi là nghèo tuyệt đối thì họ cũng sống trong cảnh rất thiếu thốn, không có điện cố định, không có nước sạch, không có cơ hội tiếp cận giáo dục hay y tế chất lượng đủ tốt. Nhìn mới thấy, Nepal nghèo không chỉ vì địa lý khắc nghiệt mà còn vì những cú đánh từ thiên nhiên. Đó còn là câu chuyện của một nền kinh tế lạc hậu. Chính trị thì chúng ta đã nói đến rất nhiều rồi và không đề cập trong video này nữa. Và xã hội thì còn rất nhiều bất bình đẳng. Mình có tìm kiếm ở các nguồn trên Internet thì cũng biết được rằng Việt Nam đã hỗ trợ ở Nepal thông qua những chương trình trao đổi giống cây trồng chịu hạn, chịu lạnh, phù hợp với địa hình đồi núi, và cũng có những chuyên gia nông nghiệp của Việt Nam đang xuất hiện tại Nepal. Nghèo như vậy, bạn đã bao giờ tự hỏi Nepal họ kiếm tiền bằng cách nào? Như đã nói, hơn 60% dân số Nepal làm việc trong ngành nông nghiệp. Sản phẩm chính là gạo, ngô, lúa mì, lúa mạch, kê, rau củ và chăn nuôi. Tuy nhiên, do địa hình đồi núi hiểm trở, nông nghiệp Nepal chủ yếu mang tính tự cung, tự cấp, tức là ai trồng được gì thì tiêu thụ tại chỗ. Việc cơ giới hóa còn hạn chế, sản lượng thì thấp và nông dân phụ thuộc nhiều vào thời tiết. Nếu bạn nghĩ rằng Nepal có đỉnh Everest, tại sao họ không phát triển du lịch thì họ đã làm. Đây là điểm đến mơ ước của những người đam mê leo núi, trekking và du lịch mạo hiểm. Ngoài ra, Nepal còn là quê hương của Đích Phật Thích Ca Mâu Ni tại Lâm Tỳ Ni, thu hút khá nhiều Phật tử và du khách tâm linh. Du lịch đóng góp vào khoảng gần 10% GDP và tạo ra việc làm cho hàng trăm nghìn lao động địa phương, nhưng vẫn chưa đáng kể. Thế thì bạn có biết khu vực nào đang kiếm tiền tốt nhất cho Nepal hay không? Đó lại chính là những người Nepal đang sinh sống và làm việc ở nước ngoài. Một trong những điều làm Nepal khác biệt so với nhiều quốc gia khác chính là tỷ trọng kiều hối cực kỳ lớn trong nền kinh tế. Đây không chỉ là nguồn tin gửi về từ những người con đi làm ăn xa mà còn là mạch máu nuôi sống cả đất nước. Nếu nhìn vào con số, bạn sẽ thấy Nepal gần như sống dựa vào đồng ngoại tệ do chính những lao động tha hương của mình gửi về. Đó là những người đang làm việc tại khu vực vùng vịnh như là Qatar, Ả Rập Xê Út, UAE, Kuwait, Oman. Những người đang làm việc tại Đông Nam Á như là Malaysia, những người đang làm việc tại Đông Á như Hàn Quốc và những người làm việc ở nước láng giềng như là Ấn Độ. Với những người đi xuất khẩu lao động, có lẽ bạn cũng quen với sự xuất hiện của những lao động từ Nepal. Người ta ước tính có hơn 4 triệu lao động Nepal đang làm việc ở nước ngoài, trong khi dân số cả nước chỉ 30 triệu. Nghĩa là trung bình cứ 2 gia đình khoảng vậy thì lại có một người đang lao động và làm việc ở nước ngoài. Mỗi năm họ gửi về số tiền tương ứng với 30% GDP của cả nước Nepal. Nhưng sự phụ thuộc này thì cũng mang lại rất nhiều hệ lụy. Khi quá nhiều thanh niên khỏe mạnh ra nước ngoài làm việc, Nepal thiếu hụt lực lượng lao động trong các ngành sản xuất trong nước. Bên cạnh đó, việc dựa quá nhiều vào đồng tiền từ bên ngoài khiến nền kinh tế Nepal mong manh, dễ tổn thương nếu các nước nhập khẩu lao động thay đổi chính sách. Quan trọng hơn, tâm lý ra ngoài kiếm tiền nhanh hơn đã khiến nhiều người trẻ Nepal không còn mặn mà với việc học hành hay khởi nghiệp tại quê nhà, dẫn đến nguy cơ tụt hậu. Đó, bạn đã hiểu tại sao Nepal nghèo rồi. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.